Các phiên bản khác nhau của ENN mà bạn đã thấy cho đến nay sẽ tự hoạt động khá tốt, nhưng để học các hàm rất phức tạp, đôi khi hữu ích khi xếp chồng nhiều lớp ENN lại với nhau để xây dựng các phiên bản sâu hơn nữa của các mô hình này. Trong video này, bạn sẽ thấy cách xây dựng các ENN sâu hơn này. Hãy cùng xem. Vậy bạn còn nhớ, đối với một mạng Nernst tiêu chuẩn, bạn sẽ có một đầu vào X, và sau đó nó được đưa vào một lớp ẩn nào đó, và như vậy nó có thể có các kích hoạt. Chẳng hạn, A1 cho lớp ẩn đầu tiên, và sau đó nó được đưa vào lớp tiếp theo với các kích hoạt A2, sau đó có thể là một lớp khác, các kích hoạt A3, và sau đó bạn đưa ra một dự đoán y mũ. Vậy một ENN sâu giống như thế này, nhưng lấy mạng mà tôi vừa vẽ bằng tay và mở nó theo thời gian. Vậy hãy cùng xem. Vậy đây là ENN tiêu chuẩn mà bạn đã thấy cho đến nay. Nhưng tôi đã thay đổi ký hiệu một chút. Đó là thay vì viết đây là A cho kích hoạt thời điểm 0, tôi đã thêm dấu ngoặc vuông 1 để biểu thị rằng đây là cho lớp 1. Vậy ký hiệu chúng ta sẽ sử dụng là dấu ngoặc vuông L để biểu thị rằng đó là một kích hoạt liên kết với lớp L. Và sau đó dấu ngoặc nhọn thê để biểu thị rằng điều đó liên kết với thời gian P. Vì vậy, điều này sẽ có một kích hoạt A lớp đầu tiên thời điểm 1. Đây sẽ là A lớp đầu tiên thời điểm 2, lớp đầu tiên thời điểm 3, lớp đầu tiên thời điểm 4. Và sau đó, chúng ta có thể xếp chồng những thứ này lên trên. Và như vậy đây sẽ là một mạng Nernst với 3 lớp ẩn. Vậy hãy xem một ví dụ về cách giá trị này được tính toán. Vậy A23 có 2 đầu vào. Nó có đầu vào đến từ phía dưới và có đầu vào đến từ phía bên trái. Vì vậy, chúng ta tính toán nó như một hàm kích hoạt D được áp dụng cho một ma trận trọng số. Đây sẽ là WA, bởi vì tính toán một lượng A, một lượng kích hoạt và cho lớp thứ hai. Và như vậy tôi sẽ cung cấp cho điều này A22. Đây là thứ đó. Phẩy A13. Đây là thứ đó. Cộng với BA liên kết với lớp thứ hai. Và đó là cách bạn nhận được giá trị kích hoạt đó. Và như vậy các tham số tương tự WA2 và BA2 được sử dụng cho mọi phép tính này tại lớp này. Trong khi đó, ngược lại, lớp đầu tiên sẽ có các tham số riêng của nó, WA1 và BA1. Vì vậy, trong khi đối với mạng Nernst tiêu chuẩn như mạng ở bên trái, chúng ta đã thấy các mạng Nernst rất sâu, có thể hơn 100 lớp. Đối với ENNS, có 3 lớp đã là khá nhiều. Bởi vì chiều thời gian, các mạng này có thể đã trở nên khá lớn, ngay cả khi bạn chỉ có một số ít lớp. Và bạn thường không thấy điều này được xếp chồng lên đến khoảng 100 lớp. Một điều bạn đôi khi thấy là bạn có các lớp tái phát được xếp chồng lên nhau. Nhưng sau đó bạn có thể lấy đầu ra ở đây. Hãy loại bỏ cái này. Và sau đó chỉ cần có một loạt các lớp sâu không được kết nối theo chiều ngang. Nhưng có một mạng sâu ở đây, sau đó cuối cùng dự đoán Y1. Và bạn có thể có cùng một mạng sâu ở đây mà dự đoán Y2. Vì vậy, đây là một loại kiến trúc mạng mà chúng ta đang thấy nhiều hơn một chút. Chúng ta có 3 đơn vị tái phát được kết nối theo thời gian, sau đó là một mạng, sau đó là một mạng khác. Điều này cũng tương tự cho Y3 và Y4, tất nhiên, có một mạng sâu không có kết nối ngang. Vì vậy, đó là một loại kiến trúc mà chúng tôi dường như đang thấy nhiều hơn. Và khá thường xuyên, các khối này không chỉ phải là ENN tiêu chuẩn, mô hình ENN đơn giản. Chúng cũng có thể là các khối GRU hoặc các khối LSTN. Và cuối cùng, bạn cũng có thể xây dựng các phiên bản sâu của ENN hai chiều. Bởi vì LNNS sâu khá tốn kém về mặt tính toán để đào tạo, thường đã có một phạm vi thời gian lớn, mặc dù bạn không thấy nhiều lớp tái phát sâu như vậy. Điều này là do 3 lớp tái phát sâu được kết nối theo thời gian. Bạn không thấy nhiều lớp tái phát sâu như bạn thấy số lượng lớp trong một mạng Nernst thông thường sâu. Vậy là xong phần ENNS sâu. Với những gì bạn đã thấy trong tuần này, từ ENN cơ bản, đơn vị hiện tại cơ bản, đến GRU,
đến LSTM, đến LNN 2 chiều, đến các phiên bản sau của điều này mà bạn vừa thấy. Giờ đây bạn đã có một hộp công cụ rất phong phú để xây dựng các mô hình rất mạnh mẽ để học các mô hình chuỗi. Tôi hy vọng bạn đã thích các video của tuần này. Chúc bạn may mắn với các bài tập lập trình và tôi mong được gặp lại bạn vào tuần tới.